Em Linh xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người có một buổi trưa vui vẻ. Hôm vừa rồi em Linh vừa nấu cháo ếch Singapore. Cảm ơn mọi người đã ủng hộ kênh nấu ăn của em Linh. Hôm nay em Linh vào bếp nấu cải làn xào thịt bò. Cái món này rất được yêu thích vì bổ dưỡng của thịt bò, hương vị giòn ngon đặc biệt của cải làn. Cải làn là cải gì? Mời mọi người vào bếp với em Linh để khám phá nha. Linh xin giới thiệu với mọi người, đây là rau cải làn ha. Thường thì rau cải làn này ở thành phố rất ít người trồng và cũng rất ít người biết ăn. Đặc biệt của nó là sẽ xào với thịt bò hoặc là xào không đều rất là ngon. Tại sao mình phải chọn cải làn để xào với thịt bò? Đó là vì cải làn này thì có chất chống oxy hóa, giàu canxi và giàu sắt. Khi xào, rau cải sẽ có màu xanh tươi. Cải này thì đặc biệt là em Linh mang từ dưới quê lên và em Linh trồng được á, nên là rau nó sẽ không có được to cây giống như là mình mua. Và lá của nó thì sẽ hơi sâu do không có xịt thuốc. Đặc biệt của món ăn này là xào cải làn không thể thiếu gừng và rượu. Mình chỉ cần một củ gừng nhỏ như thế này thôi. Ở đây thì em Linh sẽ có một rổ như thế này, ước chừng khoảng tầm nửa ký rau á. Bây giờ thì em Linh sẽ lặt rau. Cách lặt rau của rau này cũng rất là đặc biệt. Phần lá thì mình sẽ cắt riêng ra, phần non của cành á, thì mình sẽ chẻ làm tư. Ăn thì nó sẽ giòn và nó không có bị dai. Nếu như cải làn này mà già thì ăn cái phần lá nó sẽ rất là dai nha mọi người. Mình chỉ lựa cái phần non ăn thôi. Đây mình sẽ chẻ như thế này. Phần ngồng này thì mình sẽ tước bỏ các cái vỏ ở bên ngoài. Sau đó thì mình sẽ cắt miếng vừa ăn như thế này. Cải này thường thì sẽ hái xuống là ăn luôn, chứ không có để quá lâu nha mọi người. Để càng lâu thì cải nó sẽ càng già. Nếu như cái phần cọng mình to quá mà nó vẫn còn ở trong lá thì mình có thể tẻ đôi như thế này. Đây em Linh sẽ làm lại cho mọi người xem. Rau sau khi mình cắt xong thì mình sẽ đem đi rửa rau luôn. Đây em Linh có 200g thịt bò để xào chung với rau nha. Thịt bò thì em Linh đã rửa sạch rồi và sẽ đem bò đi cắt. Bò mình sẽ cắt ngang thớ thịt và cắt mỏng để xào bò không bị dai. Bò mình sẽ cho vào tô để ướp. Mình sẽ cho vào thịt bò 2 muỗng canh nước, nửa muỗng cà phê bột năng. Sau đó thì mình sẽ lấy đũa trộn đều. Thịt bò mà mình cho nước vào thì sẽ làm cho thịt bò của mình mềm hơn. Đây cũng là một cái cách làm của các cái nhà hàng lớn đó mọi người. Rồi mình sẽ để đây và ướp 15 phút. Ở đây thì mình sẽ chuẩn bị một ít nước sốt để xào rau, 1 muỗng cà phê rượu nấu ăn, 20g gừng thái sợi, thêm vào đây được 1 muỗng cà phê nước mắm. Xào nước mắm thì nó sẽ thơm và đậm vị hơn. Và nửa muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê dầu hào luôn. Mình sẽ trộn đều cái phần hỗn hợp này lên. Lát nữa tí nữa mình xào rau thì mình sẽ cho cái phần này vào nha. Ướp nước bột năng 15 phút thì bây giờ mình sẽ ướp bò để xào luôn. Mình sẽ không ướp bò quá lâu. 1 muỗng cà phê nước tương, nửa muỗng canh dầu hào, nửa muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê đường, nửa muỗng cà phê tiêu xay. Mình sẽ trộn đều. Bò sau khi ướp thì mình sẽ xào luôn, chứ nếu mà để ướp lâu quá thì bò của mình nó sẽ lúc xào sẽ bị dai nha. Mình sẽ cho chảo lên bếp, sau đó bật bếp nóng. Chảo nóng thì mình sẽ cho hơi nhiều dầu ăn một tí xíu nha. Sau đó thì mình sẽ đảo chảo, đảo xung quanh chảo luôn. Khi mà chảo đã nóng rồi thì mình sẽ đổ bớt dầu ra, sẽ chừa lại một ít thôi. Dầu đây rất là nóng rồi, mình sẽ cho tỏi vào. Mình chỉ cho một nửa thôi, còn một nửa thì mình để xào rau. Tỏi thơm thì cho bò vào xào. Mình xào bò hơi tái thì tắt bếp, cho ra dĩa. Không xào quá chín thì sẽ bị dai.
Đem chảo đi rửa để xào rau. Rồi mình sẽ bắt chảo lại. Rồi bật lửa cho chảo khô. Chảo nóng mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình sẽ cho tỏi luôn. Tỏi vàng rồi thì mình sẽ cho rau vào ha. Mình xào cho rau gần chín với lửa lớn. Cho vào đây nửa muỗng canh bột năng và 25 ml nước vào đây. Mình khuấy đều và cho vào rau luôn để tạo độ sánh. Sau đó thì mình sẽ cho cái phần nước sốt hồi nãy mình đã pha cho vào đây luôn. Tiếp tục xào thêm 30 giây nữa. Rau đã được rồi thì mình sẽ cho thịt bò vào. Mình trộn sơ lại nữa là được nha mọi người. Rồi là mình tắt bếp luôn. Bò thì mình sẽ không xào quá lâu ha. Thêm một ít tiêu cho thơm. Vậy là món cải làng xào thịt bò đã xong rồi đó mọi người. Rau thì giòn, bò thì mềm thơm, vị đậm đà mà lại bổ dưỡng nữa. Ăn với cơm trắng là hết sảy luôn nha. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết clip và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.